Our modern Trong day-to-day cuộc sống lives hiện are đại made hàng of ngày, countless interactions with the chúng ta objects thường we xuyên tương tác encounter. với các đối tượng chung quanh, From the từ các hạt tiniest nhỏ nhất cho particles đến những cấu trúc lớn nhất. to the biggest Hãy cùng chúng structures. tôi khám phá phần bên trong của thế giới Join quanh us ta. as we explore the inside workings of the world around us. What is a laser? Laser là gì? Lasers are Laser very là những chùm powerful sáng tập trung có cường concentrated độ light rất mạnh. beams. Lasers Chùm can produce laser có năng intense lượng rất energy lớn, có that thể can cắt cut cả through kim loại, metals, gốm, ceramics, nhựa plastics, và and vải cloths một cách at such cực kỳ high chính xác. accuracy. Its Nhờ pinpoint độ chính xác precision cao also nên allows laser it to còn được perform dùng để hàn welding vết mổ procedures như trong such as phẫu thuật with mắt. eye surgeries. But how Nhưng do laser lasers hoạt động work? như thế nào? Simply put, Laser đơn giản lasers là are những thiết bị effective có thể machines tạo ra that hàng makes tỷ billions photon of atoms cùng một lúc produce từ hàng trillions nghìn of tỷ nguyên photons tử. all at once. Take for Hãy example xét a red laser đỏ laser. chẳng hạn. It's made up of a long crystal Nó made of gồm một ruby tinh thể for ruby its dài, red color. viên ruby có màu đỏ, Then it has a và một flash ống tube đèn that's huỳnh a quang cuộn fluorescent quanh strip tinh thể light ruby. coiled around the ruby Ta crystal. dùng một nguồn điện cao áp để làm cho đèn huỳnh quang Now the chớp laser sáng. tube has a high voltage electric supply that makes the tube Với flash mỗi lần on and chớp off. sáng, With each năng lượng flash, được bơm vào energy tinh is thể pumped dưới dạng into các the crystal photon, tức là các hạt in the ánh form sáng. of photons or the light Các nguyên tử trong particles. tinh thể hấp thụ những photon này. The atoms in the Đây crystal là điều soak xảy up ra the trong quá photons trình in a hấp thụ. process called absorption. Here's what happens Khi in một nguyên tử absorption. hấp thụ photon, When an các atom điện tử của absorbs nó photon nhảy từ energy, mức năng lượng its thấp electrons sang jump mức from a cao low hơn. energy to a higher energy level. This puts the atom Nguyên in tử an chuyển excited, sang trạng thái kích unstable thích state. không ổn định. But not for Nhưng long. không lâu, In just chỉ milliseconds, sau vài phần nghìn the giây, electrons điện will tử fall sẽ trở back lại to mức its năng lượng original thấp ban đầu low energy và trả level, lại năng lượng and đã then hấp thụ bằng cách gives off phát the ra một energy photon it has hay absorbed một ánh sáng mới. as a new Quá photon trình này of được gọi light là radiation. phát xạ tự phát. This process is called Photon do spontaneous các nguyên tử emission. phát ra phản xạ qua The lại trong photons tinh thể that the ruby atoms với emit tốc độ ánh bounce sáng. back and forth between ruby crystals, traveling at the speed Một of trong những light. photon này sẽ va chạm với một Pretty nguyên tử soon, đã được one kích of thích. these photons Khi đó, will nguyên tử hit an kích thích sẽ already phát ra hai excited photon atom. thay vì chỉ And một. when this happens, the excited atom Quá trình gives này off được gọi two là phát xạ photons kích thích, trong instead đó of một just photon one. đến tạo ra hai photon, This is sau đó called khuếch đại stimulated ánh sáng lên. emission, Tóm lại, where cường độ one ánh sáng photon đã of được light tăng cường produces thông two. qua quá trình phát xạ kích thích. thus also Vì vậy, multiplying tên gọi the laser amount thật of ra light. là chữ viết tắt của khuếch đại ánh sáng Put bằng bức together, xạ kích thích. light amplification, Ở một đầu or của the laser có một intensified chiếc amount gương of để light, giữ cho các photon chuyển động bên trong has tinh been thể. caused by the stimulated Còn emission ở đầu kia of là một radiation. gương bắn phản xạ. Thus, Nó the cũng name phản xạ laser, photon, which nhưng cho phép actually một stands số for thoát ra ngoài. light amplification by stimulated emission of radiation. There's a mirror Và at one những end photon of the thoát ra laser này tube chính là chùm that sáng keeps the laser tập photons trung mà moving chúng ta about nhìn thấy. inside the crystal, while a partial mirror at the other end bounces back the photons, but allows some of it to escape. And these escaping photons are what forms the concentrated laser light beam that we see. How do headphones Tai nghe work? hoạt động như thế nào? Headphones Tai are nghe simply đơn giản smaller, là những more chiếc loa nhỏ portable và versions di of động. speakers. They are Chúng defined là những as chiếc loa small nhỏ loud được thiết kế speakers, để đặt sát vào tai designed người to be dùng held closely nhằm to truyền its âm thanh user's đến ears một cách riêng tư. so that audio can be listened to privately. Whereas loud Còn loa speakers thường emit thì phát âm sound thanh into ra the ngoài open air, và bất kỳ ai ở gần đều and có thể nghe anyone thấy. nearby can hear. Cả loa và tai nghe Both the đều hoạt động theo loudspeakers cùng một cơ and the chế headphones chuyển operate đổi on the tín hiệu same điện thành mechanism. sóng âm. By converting electrical signals to Chúng sound dùng nam châm waves. điện và một màng loa kích These đón use để an tạo ra sóng âm. electromagnet and a Chúng ta cone hãy to tìm hiểu vibrate từng the bộ air phận của and tai nghe create để xem nó sound hoạt động waves. như thế nào. Let's try to Trước study tiên the là headphone phần piece tai by nghe. piece to see how Bên it trong là works. màng loa kịch đón, First, we là have phần the tạo ra driver âm thanh. assembly. Inside it is Như the thế nào? diaphragm cone, Khi màng loa which is rung what lên, produces sound. nó làm cho không khí xung quanh How? tai nghe dao When động. the diaphragm is vibrated, Sau it đó pushes tạo on ra the sóng air âm. that surrounds the headphones. This Hãy nhớ produces rằng the dao sound động của waves. không khí tạo ra sóng âm thanh. Remember that Có hai phần displacements chính and làm cho màng disruptions loa in rung air động. is what Trước makes hết là sound waves. nam châm. Two major things trigger the diaphragm's movement. First is the magnet. Then the Và cái voice đó coil, là cuộn dây thoại, which is thường usually là a một cuộn threaded dây copper đồng. wire.
So from the Âm nhạc device, hay âm thanh music được or truyền audio từ thiết bị travels qua dây through the cáp, cable, đi từ sách from cắm the đến headphone tai jack nghe. all the way to the headphones. This is in Thật ra fact đây là dòng điện di electricity chuyển qua traveling lại. back and forth. So Dòng điện này this đi trực electric tiếp đến current cuộn dây goes thoại directly và to tạo the ra voice một coil, trường điện tử. and as a result, creates an Như vậy, tín electromagnetic hiệu âm thanh field. truyền từ thiết bị của bạn sẽ làm cho cuộn dây thoại di Now the chuyển lên audio xuống. signal that has traveled from Do your vậy, cuộn device dây thoại tạo ra triggers xung the động bên voice trong coil vỏ nam châm to move gắn up với and màng down. loa hịch nón. It produces vibrations Tóm lại, within dòng điện its xoay fixed chiều trong magnet cuộn dây thoại housing that's hút và attached đẩy to the nó khỏi diaphragm nam châm. cone. The alternating current in the voice coil attracts and repels it from the magnet. In effect, Trên the thực tế, diaphragm cone màng is loa pushed hịch nón back được and đẩy forth qua lại từ between 20 20 đến to 20.000 lần 20,000 mỗi giây, times per second, changing làm the thay air đổi áp pressure suất không khí in front phía of it, trước nó, and thus tạo ra creating sóng âm thanh the sound mà waves chúng ta we nghe thấy. hear. Over-the-ear Tai nghe headphones qua đầu have có two hai loại. types. Those with Loại có open tai backs nghe behind mở the drivers và loại có tai nghe đóng kín. and those with closed backs. Open back Với headphones tai nghe allow mở, sound to âm escape, thanh có thể thoát ra ngoài as well và as tiếng ồn ambient chung quanh noise cũng to hòa mix vào with the âm nhạc. music. This is done to Thiết be kế able này to giúp produce tạo a ra một natural hỗn hợp mix âm of thanh tự sound nhiên, that's tương similar tự to như the trải nghiệm khi experience nghe nhạc qua loa when lớn. listening to music via loudspeakers. So Vì others vậy, may người khác hear có your thể music, nghe nhạc của bạn. unlike khác with với the closed tai back nghe kín. headphones. How does a mirror work? Gương soi hoạt động thế nào? Mirrors have been Gương around soi since the đã có beginning từ of thuở time. sơ khai. Calm, Mặt nước dark tĩnh lặng, bodies of water tối were tăm the early là những days tấm gương mirrors. thuở ban đầu. People already Con người started đã bắt making đầu chế tạo primitive những chiếc mirrors gương back thô then. sơ từ đó. They used Họ dùng polished đá mài stones, nhẵn such như as đá vỏ chai obsidian, có nguồn gốc which is từ a type núi of lửa. volcanic glass. Brass, a Đồng thau, polished đáy metal, bóng cũng được sử were dụng làm also gương, used as nhưng mirrors, chúng đắt tiền hơn. but these were more expensive. During the Trong 15th thế kỷ and thứ 15 và 16th 16, centuries, các European nhà sản glass xuất kính ở makers châu began Âu bắt coating đầu tráng clear kính glass với một lớp kim loại phản chiếu hút with a mỏng để thin làm layer gương. of Đó là reflective khởi metal đầu của to những make chiếc gương mirrors. hiện đại ngày nay. It was the Ngày nay, beginning of gương the được làm modern từ mirrors kính we trong know suốt. today. We have Một mặt mirrors made được from tráng clear bằng một glass màng bạc that are coated hoặc on nhôm one mỏng. side with a Vậy thin ta cần film gì of để làm metal, một chiếc gương? such as silver or aluminum. So what does Điều it chủ take yếu to make là a một mirror? bề mặt nhẵn. The key Bề is a mặt nhẵn smooth cho phép ánh surface, sáng phản xạ. because this Chỉ allows vì the hấp light to thụ be hoặc reflected tán xạ with rất ít. only very little of it absorbed or scattered. Rough surfaces Ngược lại, don't work không thể because dùng các bề these mặt gồ dissipate ghề light. vì chúng làm tiêu tán ánh sáng. But how do Nhưng mirrors gương work? soi hoạt động như thế nào? It's when Khi các photons photon or hoặc tia rays of sáng đến light từ một coming vật from chạm an vào bề object mặt hits nhẵn the của gương, smooth surface chúng of sẽ the phản mirror xạ trở lại and theo bounces cùng back một at góc. the same angle. Now, Do đó, you see các the photon phản xạ reflected tạo nên photons hình ảnh as a phản mirror chiếu. image. Light Ánh is sáng invisible là vô hình until it trừ khi bounces nó off bật ra something khỏi and một hits our thứ gì eyes. đó và đi đến mắt. The law of Theo reflection định luật phản states xạ, that when a thì ray of khi light một tia hits a sáng chạm vào surface, một bề mặt, it nó bounces sẽ phản back in xạ a trở lại, certain way, như kiểu một quả banh tennis most khi similar được to a ném tennis vào ball tường. thrown against a wall. The incoming Góc angle đến is của called tia the sáng angle được of gọi là incidence, góc tới. which is Nó always luôn equal luôn to the bằng angle góc mà ánh leaving the sáng rời surface, khỏi bề mặt or what is hay called góc the phản angle xạ. of reflection. Take for example Hãy the lấy mặt sun. trời làm ví dụ. When it's Khi rising mặt trời or mọc setting by hay a lặn lake, xuống bên hồ, it gives off ánh sáng light at a tới có góc very hướng low rất nhỏ. angle. Thus, Vì vậy, its tia reflection phản xạ cũng bounces có off cùng from góc nhỏ that đó. same low angle. So you can gaze Từ at the đó, light's bạn có thể reflection nhìn trực in tiếp the vào ánh water sáng phản directly, chiếu trong nước vì because nó it's không not chói as mắt quá. intense for the eyes. Unlike, Nhưng say, vào buổi the trưa sun at thì ánh sáng noontime, phát ra có which góc tới emits rất light lớn. from a very Do đó, high angle. ta khó mà nhìn thấy ánh sáng The phản chiếu sun's glare trong nước. reflected in the water will be difficult to look at. How does a body Máy quét scanner toàn thân work? hoạt động như thế nào? Commercial airlines today Các have hãng hàng không recently thương mại introduced gần đây a đã new dùng một biện security pháp an ninh measure, mới, the máy full quét body toàn thân. scanners.
So Thay instead vì of những long hàng dài lines chờ đợi kiểm and tra an ninh thorough thủ manual công, security thiết bị mới checkups, này rất thuận this tiện, new kiểm tra device cơ thể poses ít xâm nhập convenience, và tiết kiệm less thời gian. intrusive body exams, and more time saved. It was in Vào năm 1992 1992, when Dr. nhà phát minh Stephen Stephen W. Smith Smith giới thiệu chiếc máy introduced quét the toàn thân first đầu tiên ever với tên full gọi body là scanner, Secure which he 1000. called the Secure 1000. He sold Ông this đã bán and chiếc máy này associated patents và to các bằng Rapid sáng Scan chế liên quan Systems, cho Rapid Scan the System. company who now Công ty hiện manufactures đang sản xuất and và phân phối các distributes thiết bị này. these devices. There are only Chỉ có 3 three công ty companies sản that xuất thiết bị manufacture X-quang thương commercial mại dùng X-ray cho máy quét devices toàn for thân. full body scanners. The other Hai công ty two còn are lại Tech là 84 Tech84 and và American American Science and Science Engineering. and Engineering. But regardless Dù of its đến từ nhà sản xuất manufacture, nào, all tất cả scanners các are máy able quét to đều do có the khả năng same phát thing: hiện các vật nguy hiểm là detect bằng kim loại metallic và and phi kim loại. non-metallic threats. The only Điểm difference khác biệt is in the duy nhất là technologies công nghệ used. sử dụng. There are two Có types hai of loại full máy quét body toàn thân. scanners. One uses Một loại dùng tia X-rays, X, while the còn other loại kia uses sử dụng sóng millimeter vô tuyến radio waves. mm. First is the Trước hết là máy backscatter quét full toàn thân body scanner. backscatter. Scanning a Quét passenger with một this hành khách device bằng thiết bị only này takes chỉ mất about khoảng 10 10 to đến 20 20 giây. seconds. All the person Hành khách has chỉ to việc do is đứng giữa stand hai máy quét. sideways between two scanners. Then a stream of Một low chùm tia energy X năng lượng X-rays thấp đi passes qua through a một slit khe và chiếu vào lưng and người strike đó. the person's back. There's another Một nguồn X-ray tia X source khác in the trong máy scanner, sẽ so the quét phía person's trước. front is scanned too. These X-rays Những can tia also X này có penetrate thể xuyên clothing qua quần áo and can và detect phát hiện anything mọi it thứ được conceals. che giấu. Plus, Nó it còn can có thể reveal phát hiện objects các that may vật be được hidden giấu bên inside the trong body. cơ thể. The Các radiation bức xạ phản bounces xạ off trên da human người, skin, trên as vũ well as khí, weapons, chất nổ explosives, và các and the vật like. khác. So when the Vì vậy, X-rays don't simply khi get tia X through, không đi concealed xuyên qua, objects are các vật thể detected. bị che giấu sẽ được phát This hiện. is how concealed Đây là cách objects phát hiện are các vật detected. được che giấu. The second type Loại thứ is the hai full là máy body quét scanner toàn thân that sử uses dụng the công nghệ millimeter sóng wave mm. technology. The process Quá trình takes này mất about khoảng 20 20 to 40 đến 40 seconds. giây. Here, Hành khách passengers được are yêu cầu asked to vào go trong một inside buồng a hình circular tròn trong transparent suốt. booth. The machine Máy has có các scanning tấm quét panels trông that look giống like như những revolving cánh cửa doors, xoay, moving di across the chuyển qua front mặt and trước và back mặt of the sau booth. của buồng. Instead of Thay vì X-rays, dùng tia this X, machine máy này uses sử a dụng một special loại type vi of sóng đặc biệt. microwave. It makes Nó sử use dụng of hai two bộ truyền sóng rotating xoay wave có thể xuyên transmitters qua quần áo của hành that khách. can pass through the Nhưng passenger's clothing. năng lượng của phản xạ trên da But the energy và also mọi vật thể bounces tương off the phản với skin. da sẽ được phát hiện. And any Và vì object nó không contrasting dùng the tia X skin will be nên máy này detected. sẽ không thể nhìn thấy bên And trong cơ because thể. it's not an X-ray, this machine won't be able to see what's inside the body. How does a compass work? La bàn hoạt No động như matter thế where nào, you are, cho a dù bạn compass đang ở will đâu, always kim point la bàn towards sẽ the luôn luôn North hướng Pole. về cực bắc. But why Nhưng vì and sao how? và như thế nào? Well, a La compass bàn is thực ra là actually một an dụng cụ extremely cực kỳ simple đơn giản. device. A La magnetic bàn được tạo compass thành is từ made up một thanh thanh of nam one châm small, nhỏ, nhẹ, lightweight đặt magnet cân that's bằng trên balanced một on trục an quay gần almost như không ma frictionless sát. pivot point. This magnet is Nam châm called the này là needle. kim la bàn, It is chữ often N marked N trên đó for chỉ north. phương Bắc. Now the interesting Điều đáng part chú is ý where the là tương compass tác giữa la bàn interacts with với the Earth. trái đất. Imagine Hãy hình our dung có một thanh planet nam châm with a khổng lồ giant trong lòng magnetic trái đất. bar buried Cực inside nam của it. thanh nam châm lấy hướng về cực bắc. Assume that the Đầu magnet's N south của kim end la bàn points hướng to the về North cực bắc Pole. vì nó bị hút bởi cực For nam the của end thanh part nam of the châm trong compass lòng trái to đất. point to the North Pole, it is Các attracted cực by nam the châm south đối end lập of our luôn hút lẫn imaginary nhau. magnet bar inside the Earth. Here's the Đó famous là lý do tại opposite sao la attract bàn dùng rule một at kim nam work. châm nhẹ và That's một why trục it's quay không ma necessary sát, for a compass to have a vì lightweight kim quay magnet được làm and a do từ frictionless trường bearing, của trái đất. because it is supported Thật lý thú by phải the không nào? Earth's magnetic Vì vậy field nam châm to trong turn trái the đất có thể needle. tương tác với các nam châm Amazing, khác isn't trên it? bề mặt. Và kim nam So châm the của la Earth's bàn luôn xoay underground theo từ magnets trường can của interact trái đất. with other magnets on its surface, and the compass magnet always aligns with the Earth's magnetic field. But while La the bàn compass là is a một thiết great bị tool for định hướng tuyệt vời, navigation, it's not nhưng nó always cũng không thể chính 100% xác accurate. 100%. This is because the Điều này Earth's là do cực magnetic bắc từ North trường Pole của trái đất không isn't làm chính xác exactly trên on the cực bắc Earth's địa lý. geographic North Pole. Our Thanh nam imaginary châm của trái magnet đất bar không hướng chính doesn't xác theo align trục quay exactly của nó. along the Earth's rotational axis. More Chính xác accurately, hơn, the cực magnetic bắc địa North từ lies nằm ở around khoảng cách 1,000 miles 1.609 or km về phía nam của cực bắc địa lý 1,609.34 trong lãnh kilometers thổ south Canada. of the geographic North, located in Canada.
But it's just Nhưng nó chỉ skewed hơi lệch slightly ra khỏi off-center. tâm. This Sự khác biệt discrepancy này is được gọi called là độ declination. lệch từ.
Độ Declination lệch từ thay varies đổi from tùy place nơi to vì place từ trường trái đất không đồng nhất. because the Nó Earth's có thể magnetic tăng field is hay not giảm. uniform. It dips and Tình huống undulates. còn trở nên phức tạp hơn nữa vì cực bắc địa từ không phải là một Complicating things điểm đứng even yên. more is the fact that the magnetic north isn't a stationary point. Our planet's Từ trường magnetic của trái đất field is luôn luôn ever thay đổi, changing, do đó thus bắc moving the cực điện magnetic từ North cũng Pole di as chuyển well. theo. In fact, Trên over thực the tế, last trong thế century, kỷ qua, nó it đã has di shifted chuyển for hơn over 997,8 miles km or về phía Siberia. 997.8 kilometers towards Siberia. But through the use Thế of nhưng, charge of nhờ sử declination dụng các and biểu đồ local về độ lệch calibration, từ và hiệu chuẩn cục bộ, compass người users dùng can la still bàn vẫn có compensate thể for the bù trừ cho differences sự khác and biệt get đó their và định navigations hướng chính xác. exact. What is a vitamin? Vitamins Vitamin are là what gì? help people's bodies Vitamin function giúp well. cho cơ thể con người hoạt động tốt. We need to get Chúng ta vitamins cần from bổ sung food vitamin because the từ body thực phẩm sometimes vì doesn't cơ thể produce đôi khi enough of không it, sản xuất đủ or none hoặc at all. không sản xuất ra được. Some foods Một số have thực more phẩm có vitamin hàm lượng content vitamin than cao hơn others. những loại khác. A vitamin is two Vitamin có hai things. đặc điểm. First, Trước hết, it is an nó organic là một hợp chất compound hữu cơ, or a tức chemical là hợp chất compound có that chứa contains carbon. carbon. Second, Thứ a hai, vitamin is a vitamin là một necessary dưỡng chất cần nutrient thiết that an mà một organism sinh vật or a không thể living sản thing xuất cannot hoặc produce on hiếm its khi own tự sản or xuất can được. rarely produce it. So the Vì vậy, organism sinh vật has to phải lấy get it in vitamin minute từ thực phẩm amounts hoặc chất bổ from sung food vitamin. or vitamin Có hai supplements. loại vitamin, There are two types of vitamin vitamins, tan trong the chất béo fat-soluble và vitamins vitamin tan trong nước. and the water-soluble vitamins. First are Trước the hết là các fat-soluble vitamin tan vitamins. trong chất béo, Examples chẳng of hạn this như are vitamin vitamins A, D, D, E, and K. và K. These are Chúng stored được in the trữ fat trong các mô tissues mỡ of our của body cơ thể and và the gan. liver. Compared So to the với loại water-soluble tan trong ones, nước, fat-soluble vitamin tan trong vitamins chất are béo easier sẽ to tích store. trữ hơn. They can stay in the Chúng body có thể được as trữ reserves trong cơ for thể nhiều days, ngày, up to có khi months. hàng tháng. This type of Đây là loại vitamin is vitamin processed by được the có thể xử body lý qua through đường the ruột intestinal với sự tract trợ giúp của các with chất much help béo from hay fats or lipid. lipids. Meanwhile, Trong khi đó, the vitamin water-soluble tan trong vitamins nước là loại cần được hòa tan are trong the nước types that trước need khi to be được cơ dissolved thể in water hấp thụ. before it is absorbed Đó by là the lý do body. tại sao những vitamin này không That's tồn why tại lâu these trong cơ thể. vitamins don't stay in the body for long. These get expelled Chúng được thải almost ra ngoài gần immediately. như ngay lập tức through qua urine. nước tiểu. These are the type Đây of là những vitamins loại that need vitamin to cần get được thay replaced thế more thường often. xuyên. Examples Ví of dụ về water-soluble vitamin tan trong vitamins nước are là vitamin vitamin C C and all và the tất cả các B-complex loại vitamin vitamins. B. Vitamins are essential Vitamin for the rất normal cần thiết growth cho sự and tăng trưởng development và of phát triển bình organisms. thường của sinh vật. Deficiency in any Sự of the thiếu hụt bất important kỳ loại vitamins vitamin may quan trọng cause nào có thể diseases gây bệnh or hoặc permanent tổn damage. thương vĩnh viễn. Skipping meals or Bỏ dieting bữa hoặc ăn kiêng có thể may khiến not bạn give thiếu you chất the dinh dưỡng cần nutrients thiết. you need. The best way Cách to tốt get nhất enough để có đủ vitamins vitamin is through a là healthy duy trì diet chế độ ăn uống lành mạnh, with a wide bao gồm range of nhiều loại thực foods, phẩm, including ngũ whole cốc, grain products, nguyên hạt, dairy, sữa, nuts, các and loại seeds. hạt. Fruits and Trái cây vegetables và are rau quả always luôn a là good nguồn dinh source. dưỡng tốt. To date, there Cho are đến nay, currently đã có 13 13 loại recognized vitamin được công vitamins. nhận. How the USB came USB to be. là gì? The USB USB has been a là common một thiết bị item phổ biến owned by của hầu hết practically người dùng máy every tính ngày computer nay. user today. From Từ students to sinh viên đến chuyên professionals, gia, each mỗi has người at least đều sở one hữu ít USB nhất một in chiếc his or her USB. possession. Because its Do đã use trở has nên become quá phổ biến, commonplace, nên người ta it thường can be không mấy easy chú to ý take đến the USB for USB. granted. Especially for Nhất those là những who've người been mới làm quen introduced to với máy tính computers trong in thập kỷ just qua. the last decade. We're taking Chúng a ta look sẽ nhìn lại back để at xem how the USB USB đã thay đổi changed cách the thức landscape kết of nối và connectivity trao đổi thông tin and như thế nào. information exchange. So what's Vậy a USB là gì? The USB, USB or the là Universal chữ viết tắt Serial của Bus, kênh has kết a nối đa năng. standardized port that's designed Nó to có một accommodate cổng được chuẩn many hóa different để types có thể of kết nối hardware nhiều devices. loại thiết bị khác nhau.
It is used for Nó được connecting dùng để kết peripherals nối to a thiết bị ngoại computer. vi với máy Today, tính. most Ngày modern nay, devices hầu for hết các thiết bị computers, hiện đại dành cho including máy tính, printers bao and gồm máy scanners, in, máy digital quét, cameras, máy ảnh kỹ thuật and số, even các mobile thiết bị di devices động like như iPods, iPod, máy nghe MP3 nhạc players, MP3 and cell và điện phones thoại di động đều được tích hợp cổng has the USB USB. port Trước khi incorporated có in its USB, design. người dùng phải rất vất vả khi kết Before nối the các thiết bị USB, không tương thích khác nhau. users had to struggle with different and incompatible connecting devices. Practically, Bất kỳ anything thiết bị that nào needed to be cần kết connected nối to a với máy tính computer đều đòi hỏi nhiều loại required cổng a khác nhau. variety of ports. There were Trong the đó, parallel có and các cổng series song ports song và nối used to tiếp, plug in được devices to dùng để gắn computers thiết and bị allow vào data máy tính exchange. và trao đổi dữ liệu. Connecting a mouse, Kết nối a chuột, keyboard, bàn phím, printers or máy in scanners, hoặc máy and game quét consoles và bộ điều khiển would game each need đều cần different các cổng ports. khác nhau. There were also Ngoài ra expansion còn có cards các and custom thẹp mở drivers rộng that và were kìm điều khiển necessary cần thiết để to kết connect nối các thiết devices bị and make và them làm cho work. chúng hoạt động. Back then, Lúc đó, data tốc độ transfer truyền dữ via liệu qua parallel cổng song song ports là khoảng lasted at 800 approximately kilobit hoặc 800 100 kilobits kilobyte mỗi or giây. 100 kilobytes per second. Serial ports Với range cổng nối from tiếp thì trong khoảng 115 từ to 115 more than đến 450 450 kilobits kilobit or hoặc 14 đến 438 to 56 kilobyte mỗi giây. 56.25 Một kilobytes số per cổng second. còn không thể hoạt And động some đồng thời. ports could not run simultaneously. Thankfully, May in mắn thay, 1994, vào năm the first 1994, USB công nghệ technology began. USB ra đời. It was co-invented Nó được phát by minh A.J. bởi Batt A.J. of Intel Batt and của the USB Intel và IF, or the USB IF, Implementers tức là diễn Forum đàn phát triển Incorporated. USB. The USB IF is an là một organization tổ of chức gồm industry các công leaders ty like hàng đầu Intel, như Intel, Microsoft, Compaq, LSI, Apple, and Apple Hewlett-Packard. và Hewlett This Packard. group of companies supports Nhóm and công ty adopts này hỗ trợ comprehensive và xác định các thông specifications số kỹ for thuật chi all tiết cho aspects mọi of khía cạnh USB của công technology. nghệ USB. In the early Cho to đến giữa năm mid-2000, 2000, the USB began to bắt đầu replace thay many thế other nhiều thứ khác. things. The USB is USB responsible là for the nguyên nhân death dẫn of the đến floppy cái chết disk. của đĩa mềm. People also hardly Người ta used cũng the hầu như zip không drive. dùng ổ đĩa zip nữa. CDs and Đĩa DVDs CD used và for DVD data storage cũng hiếm soon khi được became a dùng để rarity. lưu trữ dữ liệu. The USB was smaller, USB nhỏ faster, hơn, and more nhanh hơn, versatile, đa năng hơn and và it giúp could get hoàn the thành công job việc done nhanh more hơn. quickly. There Vậy là you các bạn đã have xem it. xong một tập nữa rồi. Another Thế nhưng episode hãy còn down vô the số điều drain. khác để khám phá. Still, Hãy cùng there are chúng tôi countless tìm hiểu more nhiều hơn things về thế giới to xung quanh explore. trong tập sau. Join us Hẹn gặp lại next các bạn time trong as we bên trong look các sự vật. and know more about the world around us. See you next time